萧炎心系药老重塑肉身之事，萧炎与薰儿故意示弱，趁此引出火，接受他的挑战。出乎古族人意料，小妖凭借实力彻底得到古族的尊敬。Lúc này, chứng kiến mọi người trong đội đã bị trọng thương, Tiêu Viêm vô cùng tức giận, hai mắt nhắm lại, hỏa diễm lập tức ngưng tụ. Một giây sau, trên gương mặt từng luồng hoa văn với màu sắc của dị hỏa đã xuất hiện, thiên hỏa tâm huyền biến được Tiêu Viêm thi triển. Phía đối diện, vừa thấy đạo hoa văn kia, Huyết Đao Thánh Giả lại bị giật mình hỏi: "Đây là tộc văn Tiêu tộc, ngươi là người của Tiêu tộc ư?" Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng giật mình lùi lại hỏi: "Đúng thế, sao tiền bối lại biết được?" Thanh âm này vừa dứt, tên kia chỉ đứng im, trên trán mồ hôi tuôn ra như nước, bàn tay hắn run run không tự chủ nổi nữa, lẩm bẩm nói: "Tên này là người của Tiêu tộc, ngay từ khi hắn tiến vào, chắc hẳn người kia đã cảm nhận được, nếu ta lấy mạng hắn, rất có thể sẽ khiến người kia nổi giận." Nghĩ đến đây, Huyết Đao Thánh Giả hít sâu một hơi rồi quát: "Đi đi, tiếp tục hướng về phía tây, các người sẽ tới được nơi mong muốn." Nghe vậy, toàn bộ mọi người sững sờ, một lát sau mới vội vàng hành lễ nói: "Đa tạ tiền bối." Nói rồi không chút chậm trễ, tất cả liền xoay người bay đi. Xoay người về phía Thiên Mộ, Huyết Đao Thánh Giả lắc đầu nói: "Lần này người mắc nợ ta, nếu một ngày ngươi đi ra, nhất định phải tha cho ta." Nói rồi, theo ánh mắt của lão ta, không gian lại một lần nữa xoay chuyển về phía đoàn người của Tiêu Viêm đang phi hành toàn lực. Vừa đi, mọi người cũng vừa lẩm bẩm trao đổi, đến khi nhắc tới tộc văn, mọi người liền hiểu đó là do huyết mạch của Tiêu tộc. Đến đây, Tiêu Viêm mới ngầm hiểu ra vấn đề có liên quan tới tộc văn của mình. Hít sâu một hơi, mọi người lại tăng tốc. Tuy nhiên, ngay khi tiến tới gần mộ phủ Tiêu Huyền thì bất ngờ hư không lại xuất hiện hai bóng đen, thanh âm vang lên nói: "Tiêu Viêm, tốc độ của các ngươi quá chậm rồi." Dứt lời, thân hình Hồn Nhai và Hồn Lệ liền bước ra, thấy hai tên đó, Cổ Hoa cười mỉa mai đáp: "Ta cứ tưởng là ai, thì ra là hai tên suốt ngày chỉ biết trốn chui trốn lủi như cờ hó nhà có tang. Thế nào, bây giờ có gan xuất hiện rồi sao?" "Yên tâm, lần này kẻ chạy như cờ hó nhất định sẽ là các ngươi." Nói rồi, phía trước người hai tên kia, từ trong hư không đột nhiên xuất hiện vết rách. Thoáng vài giây sau, hai lão giả như quỷ mị xuất hiện. Nhìn hai lão vừa tới, tất cả giật mình thốt lên nói: "Là cường giả đấu thánh." Phía xa, thấy mấy người Tiêu Viêm biến sắc, Hồn Nhai đắc ý nói: "Thế nào, bây giờ ai mới là thợ săn, ai mới là con mồi nhỉ?" Nghe được lời này, Cổ Hoa lẩm bẩm: "Ở đâu ra hai năng lượng thể đấu thánh vậy? Cường giả như vậy sao có thể trợ giúp cho chúng chứ?" Hai lão già này đều là người của hồn tộc, tuy đã bỏ mạng nhưng vẫn giữ được linh trí. Xem ra hồn tộc đã chuẩn bị mọi thứ ngay từ đầu. Khi ta phát động, tất cả mọi người chia ra các hướng chạy trốn. Hai tên đấu thánh, chúng ta không phải đối thủ, nếu liều mạng cũng không có phần thắng. Nghe vậy, mọi người đều gật đầu. Tuy nhiên, ánh mắt của một tên đấu thánh lại bất chợt nhìn về phía Tiêu Viêm quát: "Tiêu tộc các ngươi còn chưa bị diệt sạch hoàn toàn sao?" "Hồn Điêu tiền bối, Tiêu tộc bây giờ đã không còn tồn tại, nhưng tên này thiên phú quả không nhỏ, lần này nhất định phải trừ khử hắn." "Được rồi, không cần nói nhiều nữa, động thủ lấy mạng chúng rồi đi thôi." Lời vừa dứt, bàn chân hai gã kia chậm rãi bước lên, theo một bước này của lão, cả mảnh không gian nơi đây đều kịch liệt chấn động. Thấy Hồn Điêu bắt đầu có hành động, Cổ Thanh Dương quát nhẹ một tiếng, ngay lập tức tất cả liền chia nhau thành 5 hướng đồng thời bay đi. Nhìn mấy người Tiêu Viêm phân tán ra các hướng mà chạy, lão gia hỏa kia chỉ cười nhẹ, bàn tay nâng lên không gian như ngưng động lại. Cũng bởi sự trói buộc ấy, thân hình mấy người Tiêu Viêm đều khựng lại như tượng đá, trong mắt đều hiện lên vẻ sợ hãi. Tới đây, khẽ nhìn nhau một cái, tất cả đều gật đầu. Ngay lập tức, từ người Cổ Thanh Dương, một cỗ hỏa diễm nóng cháy bùng lên, lập tức phá tan trói buộc. Ở xung quanh, 4 người khác cũng đồng loạt phá tan giam cầm, rồi tụ hợp lại. Thấy thế, một tên cười nhẹ nói: "Chỉ vậy thôi vẫn chưa đủ đâu." Nói rồi, từ trong tay lão gia hỏa kia, một sợi xích khổng lồ cũng liền phóng ra. Chỉ một giây sau, nó đã hóa thành một chiếc rìu khổng lồ bổ xuống. Đối diện với lưỡi rìu khổng lồ mang hơi thở quỷ dị ập tới, toàn bộ mọi người lập tức vận toàn lực đem đấu khí chuẩn bị hợp lực chống đỡ. Thế nhưng, cũng đúng vào khoảnh khắc chiếc rìu chuẩn bị đập trúng, đột nhiên một lưỡi đao khổng lồ lại từ đâu xuất hiện mạnh mẽ, đỡ lại lưỡi rìu kia. Bùng một tiếng, kinh khí ầm ầm bạo phát, nơi đây rung động liên hồi. Khi kinh khí qua đi, Huyết Đao Thánh Giả liền xuất hiện. Cầm cây đao đỏ rực trong tay, ông liền chắn trước người Tiêu Viêm và mọi người. Đồng thời, ông cắm mạnh cây đao xuống không trung, khiến toàn bộ không gian như vỡ tan, uy thế ngút trời cũng liền bạo phát ra xung quanh. Thế vậy, hai tên cường giả hồn tộc quát: "Chỉ một tên bán thánh nhỏ nhoi cũng dám giao oai trước mặt hai người chúng ta, chán sống rồi sao?" Nói rồi, hai tên kia đồng thời quát lớn, từ trong người bọn chúng, một luồng khí quỷ dị màu tím đen cũng liền bay ra. Chẳng mấy chốc, từ trong hắc vụ gây người kia, một thân ảnh khổng lồ với gương mặt nanh ác và quỷ dị đã hiện ra, rồi đưa cánh tay khổng lồ về phía trước mà công kích. Nhìn nó, mọi người không khỏi giật mình. Tuy nhiên, Huyết Đao Thánh Giả lại chẳng sợ hãi. Ngay lập tức cầm huyết đao trong tay, ông lao về phía thân ảnh khổng lồ và liên tục vung đao lên, đánh mạnh vào cánh tay kia. Cứ thế ở giữa không trung, Huyết Đao Thánh Giả như tia chớp, huyết đao không ngừng đánh vào thân ảnh khổng lồ. Cùng lúc hai bên giao chiến càng mạnh, giữa không trung chỉ thấy thân hình Huyết Đao Thánh Giả quá nhanh, chỉ thấy từng vết rách cùng ánh đỏ lan tràn.
Chẳng mấy chốc, lưỡi đao kia đã bao vây lấy thân ảnh khổng lồ và nhấn chìm nó bên trong. Sau khắc đó, ánh đỏ như một luồng lốc xoáy bao phủ lấy thân ảnh quỷ dị khổng lồ, mặc cho từng tiếng gầm thét không ngừng vang lên. Để rồi cuối cùng là bù một tiếng, cột lốc xoáy khổng lồ kia ầm ầm nổ tung, kinh khí kèm theo khí lãng kinh khủng khiếp lan ra nơi này. Nhân lúc kinh khí khuếch tán mọi thứ rối ren, huyết đao thánh giả đã liền bay về phía Tiêu Viêm và kéo theo mọi người rời đi. Nháy mắt, cả đội đã chạy được một quãng đường rất dài. Thế nhưng khi kinh khí qua đi, hai tên đấu thánh đã liền đuổi theo. Ngay sau đó, cả hai tên này hợp lực, che miệng quát lớn nói: "Không gian phong tỏa!" Lời vừa dứt, theo bàn tay của một tên ập xuống, thân hình đang dữ dội lướt đi của huyết đao thánh giả bỗng dừng lại, áp lực kinh khủng ập xuống người ông và mọi người khiến không ai chịu nổi. Đồng thời, trước mặt huyết đao thánh giả, tên hồn điêu đã xuất hiện hung hăng đánh ra một quyền. Thế nhưng, ngay khi nắm tay hồn điêu chỉ cách huyết đao thánh giả nửa thước, không gian quanh người lão đột nhiên ngưng đọng. Thấy vậy, hai lão già gầm lên quát: "Là ai?" Thanh âm hắn vừa dứt thì một giọng nói tràn ngập mùi vị cổ xưa từ thiên mộ chậm rãi vang vọng khắp mảnh không gian này, khiến không gian như vỡ vụn. Trong thiên mộ này vẫn còn sót lại người của hồn tộc sao? Nghe được giọng nói này, trong mắt hai người hồn điêu tràn ngập vẻ kinh hãi, lắp bắp nói: "Là Tiêu Huyền ư?" Nghe tiếng kinh hô của hai người hồn điêu, thân thể Tiêu Viêm bỗng rung mạnh, huyết mạch trong cơ thể hắn đột nhiên trào lên một luồng dao động kỳ dị. Trong những ánh mắt chăm chú hư không chớp mặt, nhóm người Tiêu Viêm bỗng vặn vẹo, một đạo thân ảnh già nua mà uy nghiêm xuất hiện quát: "Mùi vị huyết mạch của hồn tộc làm cho ta cảm thấy thật kinh tởm." Lời vừa dứt, hai người hồn điêu nhìn chằm chằm vào khuôn mặt họ cực kỳ quen thuộc kia, trong mắt xẹt qua vẻ sợ hãi, lắp bắp nói: Tiêu Huyền." Nói rồi, hít sâu một hơi, đè xuống sự sợ hãi trong lòng, hồn điêu thấp giọng quát: "Tuy thực lực của Tiêu Huyền rất cường đại, nhưng theo quy luật của thiên mộ, 10 năm hắn mới được hiện thân, chưa đến 10 năm, đây không phải là hắn." Thanh âm này vừa dứt, phía xa vị lão nhân cường tráng kia cười nhẹ nói: "Nhãn lực cũng khá đấy, nhưng các ngươi quá đề cao mình rồi. Hai tên nhất tinh đấu thánh, ngay cả tư cách nói chuyện trước mặt ta cũng không đủ." Dứt lời, lão chậm rãi đưa tay lên, nhẹ nhàng nắm chặt về phía hai người hồn điêu. Tức thì, không gian trong phạm vi ngàn trượng đều sụp đổ, một bàn tay đen nhánh đột nhiên thành hình, sau đó tùy ý vỗ về phía hai người hồn điêu. Theo bàn tay dần ập xuống, cả mảnh đại địa này đều kịch liệt rung động như gặp phải địa chấn, những khe nứt khổng lồ không ngừng rách ra. Cảm nhận được động tĩnh kinh khủng tỏa ra, những đạo năng lượng thể hùng mạnh nhất ở đây cũng chỉ có thể thở dài nói: "Tên sát tinh này sao lại ra rồi?" Còn hai tên kia, bọn hắn cũng cảm nhận được mùi vị tử vong. Ngay lập tức, bọn họ mỗi người phân biệt chộp lấy hồn nhai và hồn lệ, xoay người liều mạng chạy trốn. Đáng tiếc, dưới sức ép của bàn tay đen nhánh kia, dường như ngay cả không gian đều bị nghiền nát. Bởi vậy, hai người mới chạy được trăm trượng đã dừng lại. Chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, bàn tay đã ập tới người hai tên kia, khiến thân thể bọn họ chìm trong không gian hình bàn tay, rồi cứ thế cả người hóa thành hư vô. Nhưng khi nổ tung, hai người vẫn cố gắng dùng hết sức mở ra không gian, ném hồn nhai và hồn lệ về ra ngoài, cuối cùng bay về phía xa xa. Nhìn cảnh tượng đó, Tiêu Huyền cũng không ra tay ngăn lại. Bát tinh đấu tôn, trong mắt lão, thật sự ngay cả một con kiến cũng không bằng. Cuối cùng, bàn tay khổng lồ đánh nát hai người hồn điêu, sau đó vỗ mạnh xuống mặt đất. Nhất thời, đại địa run rẩy, bụi đất tràn ngập ra xung quanh. Một lúc lâu sau, khi bụi đất tản đi, đập vào ánh mắt đang nhìn chăm chú của mấy người Tiêu Viêm là một cái vực sâu lớn hơn ngàn trượng, nhìn không thấy đáy. Khi mọi thứ biến mất, huyết đao thánh giả nhìn Tiêu Huyền thở dài ngao ngán nói: "Tên sát tinh này xuống tay vẫn ác độc như vậy." Còn Tiêu Huyền, ông nhìn về phía Tiêu Viêm rồi lạnh lùng nói: "Tiêu tộc, cuối cùng cũng có người đến, không uổng công ta chờ đợi nhiều năm như vậy." Đến đây thì hết tập 155 phần 5 đấu phá thương khung, và liệu rằng tập 156 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!